Đây là buổi phát thanh hướng dẫn học tiếng nước ngoài. Chương trình hướng dẫn học tiếng Pháp. Chào các bạn đã đến với chương trình dạy tiếng Pháp trên Đài Tiếng Nói Việt Nam. Hôm nay chúng ta học bài số 3 trong chương trình có tên là rèn luyện kỹ năng nghe hiểu. Bonjour, bienvenue à l'entraînement à la compréhension orale avec la radio vietnamienne. Bây giờ chúng ta bắt đầu với phần từ vựng mới của bài học. La transition énergétique, Sự chuyển tiếp về năng lượng, des centrales, các nhà máy điện, le nouveau challenge, thách thức mới, le fournisseur, nhà cung cấp, le boom minier, bùng nổ khai thác mỏ. Trong bài còn có một số cấu trúc câu đặc biệt như sau. miser sur. Trong câu, De nombreux pays misent sur le charbon. nhiều nước kỳ vọng vào than đá. Mettre en péril. Trong câu, Des mines à ciel ouvert mettent en péril la santé des habitants. mỏ lộ thiên làm nguy hại đến sức khỏe của dân cư. Écoutez maintenant le texte pour faire le QCM. Bây giờ các bạn hãy nghe toàn bộ bài khóa để làm bài tập trắc nghiệm. Aujourd'hui, de nombreux pays misent sur le charbon pour assurer leur développement économique. Une source d'énergie très polluante, mais peu chère, qui sert à produire 40% de l'électricité mondiale. Pour assurer sa transition énergétique, l'Allemagne se tourne vers le charbon. D'énergie polluante à énergie propre, c'est le nouveau challenge du pays grâce à des centrales 2.0. Dans d'autres régions du monde, le charbon n'est pas encore une énergie encadrée ni réglementée. En Inde, des mines à ciel ouvert mettent en péril la santé des habitants. La Mongolie, principal fournisseur de la Chine, mise sur le charbon pour assurer son développement économique. Le boom minier est prévu pour 2013. Écoutez pour faire le premier QCM. Bây giờ chúng ta bắt đầu với phần trả lời câu hỏi. Quel est le thème de l'émission? Các bạn cho biết chủ đề bài này là gì? A. Les centrales. B. La Mongolie. C. La pollution. D. L'utilisation du charbon. Câu trả lời đúng là La réponse correcte est la réponse D. L'utilisation du charbon. D. Sử dụng than đá. Đáp án này đúng vì trong bài có nhiều từ và ý phát triển chủ đề liên quan đến than đá như Mise sur le charbon, se tourne vers le charbon, des mines à ciel ouvert. Bây giờ chúng ta nghe và trả lời câu hỏi thứ hai. Quels sont les pays concernés? Nước nào có liên quan? A. La France et l'Allemagne. B. L'Allemagne, l'Inde et la Mongolie. C. L'Italie, l'Allemagne, l'Inde. D. Le Qatar, la France, la Mongolie. Câu trả lời đúng là La réponse correcte est la réponse B. L'Allemagne, l'Inde et la Mongolie. B. Đức, Ấn Độ và Mông Cổ. Đáp án này đúng vì có 3 đoạn văn kể về việc sử dụng than đá ở các nước này như L'Allemagne, l'Inde, la Mongolie. Vous allez maintenant écouter chaque partie du texte pour une meilleure compréhension. Bây giờ chúng ta nghe từng đoạn của bài khóa và trả lời các câu hỏi chi tiết. Aujourd'hui, de nombreux pays misent sur le charbon pour assurer leur développement économique. Une source d'énergie très polluante mais peu chère qui sert à produire 40% de l'électricité mondiale. Các bạn trả lời câu hỏi thứ nhất. Écoutez et faites le premier QCM.
Quelle est la nouvelle tendance? Xu hướng mới là gì? A. On mise sur le développement. B. On mise sur le charbon. C. On développe l'économie. D. On est nombreux. Câu trả lời đúng là La réponse correcte, c'est la réponse B. On mise sur le charbon. B. Người ta kỳ vọng vào than đá. Đáp án này đúng vì trong bài có câu. Aujourd'hui, de nombreux pays misent sur le charbon. Các bạn trả lời câu hỏi tiếp theo. Écoutez et faites le deuxième QCM. Quelle est l'importance du charbon? Than đá quan trọng như thế nào? A. Il est polluant mais peu cher. B. C'est une source d'énergie. C. Il produit 40% de l'énergie mondiale. D. Il est très important. Câu trả lời đúng là La réponse correcte, c'est la réponse C. Il produit 40% de l'énergie mondiale. C. Sản xuất 40% năng lượng của thế giới. Đáp án này đúng vì trong bài có đoạn. Qui sert à produire 40% de l'électricité mondiale. Mời các bạn nghe phần 2 của bài khóa. Écoutez maintenant la deuxième partie du texte. Pour assurer sa transition énergétique, l'Allemagne se tourne vers le charbon. D'énergie polluante à énergie propre, c'est le nouveau challenge du pays grâce à des centrales 2.0. Các bạn trả lời câu thứ nhất. Écoutez et faites le premier QCM. Pourquoi l'Allemagne se tourne-t-elle vers le charbon? Tại sao nước Đức lại quay về với than đá? A. Pour être plus forte. B. Pour assurer sa source d'énergie. C. Pour assurer sa transition énergétique. D. Pour son économie. Câu trả lời đúng là La réponse correcte, c'est la réponse C. Pour assurer sa transition énergétique. C. Để đảm bảo sự chuyển tiếp về năng lượng. Đáp án này đúng vì trong bài có câu. Pour assurer sa transition énergétique, l'Allemagne se tourne vers le charbon. Chúng ta tiếp tục với câu hỏi thứ hai. Écoutez et faites le deuxième QCM. Quelle est l'importance du charbon pour l'Allemagne? Than đá có tầm quan trọng như thế nào với nước Đức? A. C'est le nouveau challenge. B. C'est un nouveau développement. C. Il produit l'énergie mondiale. D. Il est très important. Đáp án đúng là La réponse correcte, c'est la réponse A. C'est un nouveau challenge. A. Là thách thức mới. Đáp án này đúng vì trong bài có câu. C'est le nouveau challenge du pays. Bây giờ các bạn nghe phần tiếp theo của bài khóa. Écoutez maintenant la troisième partie du texte. Dans d'autres régions du monde, le charbon n'est pas encore une énergie encadrée ni réglementée. En Inde, des mines à ciel ouvert mettent en péril la santé des habitants. Các bạn hãy trả lời câu hỏi. Écoutez et faites le QCM. Est-ce que dans le monde, on contrôle bien l'utilisation du charbon? Trên thế giới, việc sử dụng than đá có được kiểm soát tốt không? A. Oui, c'est bien encadré et réglementé. B. Oui, on la contrôle bien. C. Non, dans certaines régions, ce n'est pas réglementé. D. Non, on ignore le charbon dans certaines régions. Câu trả lời đúng là La réponse correcte, c'est la réponse C. Non, dans certaines régions, ce n'est pas réglementé. C. Không. Ở một số vùng, việc sử dụng than đá không có luật lệ. Ta chọn đáp án này vì trong bài có câu. Le charbon n'est pas encore une énergie encadrée ni réglementée. Bây giờ mời các bạn nghe phần cuối của bài khóa. Écoutez maintenant la quatrième partie du texte. La Mongolie, principal fournisseur de la Chine, mise sur le charbon pour assurer son développement économique. Le boom minier est prévu pour 2013. Các bạn trả lời câu hỏi. Câu hỏi thứ nhất. Écoutez et faites le premier QCM.
La Mongolie joue quel rôle pour la Chine? Mông Cổ có vai trò thế nào với Trung Quốc? A. Un principal boom minier. B. Un développement économique. C. Le principal fournisseur de charbon. D. Le grand fournisseur de charbon. Câu trả lời đúng là La réponse correcte, c'est la réponse C. Le principal fournisseur de charbon. C. Nước cung cấp than đá chính. Ta chọn đáp án này vì trong bài có đoạn La Mongolie, principal fournisseur de la Chine. Chúng ta cùng trả lời câu hỏi tiếp theo. Écoutez et faites le deuxième QCM. Quel est l'avenir du charbon en Mongolie? Tương lai việc khai thác than đá ở Mông Cổ như thế nào? A. Il est de moins en moins important. B. Il est de plus en plus cher. C. Il est de plus en plus exploité. D. Il est très important. Đáp án đúng là La réponse correcte est la réponse C. Il est de plus en plus exploité. C. Được khai thác ngày càng nhiều. Ta chọn đáp án này vì trong bài có câu Le boom minier est prévu pour 2013. Các bạn vừa trả lời những câu hỏi trắc nghiệm về một bài nghe hiểu có chủ đề việc sử dụng than đá trên thế giới. Trước khi kết thúc bài học, các bạn nghe lại bài khóa một lần nữa. Aujourd'hui, de nombreux pays misent sur le charbon pour assurer leur développement économique. Une source d'énergie très polluante, mais peu chère, qui sert à produire 40% de l'électricité mondiale. Pour assurer sa transition énergétique, l'Allemagne se tourne vers le charbon. D'énergie polluante à énergie propre, c'est le nouveau challenge du pays grâce à des centrales 2.0. Dans d'autres régions du monde, le charbon n'est pas encore une énergie encadrée ni réglementée. En Inde, des mines à ciel ouvert mettent en péril la santé des habitants. La Mongolie, principal fournisseur de la Chine, mise sur le charbon pour assurer son développement économique. Le boom minier est prévu pour 2013. Các bạn thân mến, bài học ngày hôm nay kết thúc tại đây. Thân ái chào các bạn và hẹn gặp lại ở buổi học tiếng Pháp lần sau của Đài Tiếng Nói Việt Nam. Au revoir et à bientôt.